30V không? Coi nó giảm xuống bao nhiêu không? Mọi người thấy chưa? Đã sáng đèn rồi thấy không? Nó giảm xuống 25V. Ok, mình đã thành công nha mọi người. Yeah. Ok. Hi, mình xin chào tất cả mọi người nha. Lại là mình đây, mình đây. Lời nói đầu tiên mình xin chúc cho tất cả mọi người luôn luôn có sức khỏe thật tốt nha mọi người, gặp nhiều may mắn trong công việc và cuộc sống nha mọi người, nhất là hạnh phúc bên gia đình và người thân nha. Đây mình rất vui cho mọi người ghé thăm kênh của mình, kênh YouTube Khoái Mò 81 nha mọi người. Đây trên tay của mình là một cái adapter, cái bữa mình giới thiệu cho mọi người một dây chai mọi người. Gì bởi rồi mà cái adapter này là của cái thời cổ rồi, nó còn xài cái biến áp sắt nè mọi người. Đấy, ở đây của nó là 12V nhưng mà mình ở đây mình có một cái quạt này nè, nó chạy cho 24V. 12V cắm vô thì nó cũng chạy nhưng mà rất yếu. Để muốn cho nó tăng dòng mạnh thì mình không, nó đủ cái dòng để quay 24V, mình không có cái adapter 24V để làm sao mọi người. Đây hôm nay mình sẽ chia sẻ mọi người cái cách tăng cái số volt của cục biến áp này mọi người, từ 12V lên 24V. Mọi người thấy ghê chưa, tăng lên mà xài cái bạc luôn nha mọi người, mình không nói đùa nữa, đây là mình nói thực tế. Đây mình chia sẻ cho mọi người cái cách mà thay cái con tụ này nè mọi người, mà tăng cái số volt nó lên nha mọi người. Mọi người theo dõi mình để mình làm chỉ cho mọi người nha, theo chân mình nha. Let's go, come on baby. Đùa mọi người thôi, mình đừng ném đá mình nha. Đây là cái biến áp sắt này, cái thời kỳ đầu á, nó không có dùng cái công nghệ cao như mấy cái biến áp sau này mọi người. Này rất là bền nha, xịn trâu bò luôn á. Ở trong đây nó giờ có như đây nè, 4 diode và một cái con tụ. Thì nên mình tiến hành mình sẽ thay con tụ này. Thay con tụ này, đây là mọi người thấy không, con tụ nó là 12V 25V 470 mF. Còn ở đây mình sẽ thay vô là 35V 470 mF. Đó, để cho cái này nó tăng lên lực mà 24V nhưng mà bây giờ chỉ 12V nè, để mình cho mọi người xem nha. Thì đây mình đã cho mọi người xem. Đó, đây mình đã cắm điện vô nha mọi người. Bây giờ mình cho mọi người xem đây. Đó. Cái này nó lên 17 18V luôn ta. Hôm bữa là chỉ 12V, bây giờ 17 18V, để mình coi cái tải nó bị sụp không nha. Mình sẽ thử tải nó nha mọi người. Đây mình sẽ cắm này vô. Chuẩn bị được, để mình đo cái này nó bao nhiêu V nha. Ở đây là mình đo được là 18V nha mọi người, 18V, để coi nó sụp áp không nha. Nó có quạt chạy mọi người, nhưng mà mình chưa có đo được cái đây mọi người coi mình đo nó có sụp áp không nha. Nó sụp áp xuống còn 15V nha mọi người. Wow, đó mọi người thấy không, nó sụp áp còn 15V. Nào mình rút ra cho mọi người xem nè. Ở đây là 18,16 thì mình cắm vô đây. Đó, cái đèn nó chạy.
mình đo đây được còn 16,6 nha mọi người, 15,52 đó. Vậy là nó cái sụt áp xuống con xíu thôi, nó quay nào nghe không đó, nó chạy nè, ok nè đó. Thì bây giờ mình sẽ thay cái con tụ này, mình thay con tụ này để mình tăng lên 24V nha mọi người. Ok, giờ mình tiến hành làm. Thì chủ yếu con tụ nè, hai cái này cái dòng ra đây á, là AC, mà từ hai sợi đồng này á, là nó sẽ nối đi ra đây qua 4 diode, thì qua con tụ này mọi người. Ở đây một con tụ mình sẽ đo, đây là 35V 470 mF đó, mình sẽ đo đó, nó còn 437 nha mọi người, mF rồi. Ok, mình con tụ này mình đã thử con tụ này nữa, coi con nào tỷ số cao hơn. Thì mấy con tụ này là mình lấy ở trong những cái mạch cũ mọi người, này 439 thì nó cũng xem nhau mọi người. Lấy đại đi. Thì mình sẽ thay cái con tụ này nè, lấy nó ra. Thì mình lấy ra mình phải nhớ cái trà xúc à. Trời xúc rồi, mọi người thấy không, nó xúc rồi, chưa gì đã xúc rồi, phải làm dấu nha mọi người, phải làm dấu lại thôi. Sẽ lấy con tụ ra rồi. Ok, thì mình thử đo cái con tụ này nó còn được bao nhiêu. Rồi có còn 146 à, tụt quá trời rồi. Này là âm, này là dương. Thì ở dưới đây là âm, trên đây là dương. Mình đã hàn xong rồi mọi người. Tại cái dây này nó bằng nhôm, cái sợi đồng này nè nó bằng nhôm, đâm ra nó dính rất là khó. Mình hàn lâu lắm mình mới bóp lắp được cho nó mọi người. Mình kiểm tra lại coi nó bị. Bây giờ mình sẽ cắm vô mình thử lại coi, mình thử nó được bao nhiêu volt nha mọi người. Ở đây cuối cùng thì mình đã cũng gắn vô cho mọi người. Mình tháo hai sợi dây mà mình sẵn gắn cho nó gọn. Bây giờ mình sẽ cắm điện vô mình đo có lên được bao nhiêu nha, sau khi mình chỉnh lại nha mọi người. Ồ, 30V nha mọi người, lên 30V để mình vô coi trong đây nó có tụt áp không nha. Còn nó giảm được, nó giảm xuống bao nhiêu con. Mọi người thấy không, nó là 30V nha. Nó còn 25V. Nó đèn lên không, nó còn 25V. Vậy là nó giảm xuống 5V nha mọi người. Ok, vậy là mình đã đấu thành công nha mọi người. Thì cuối cùng mình đã độ nó thành công. Thì từ một cái cục sạc 12V mà dùng biến áp sắt, mình đã độ thay một con tụ của nó từ 25
Từ 12V. Đây con tụ nguyên bản của nó đây, con tụ nguyên bản của nó đó, 25V. Mình thay thành con tụ này 35V thì nó ra được 30V. Mình cắm xuống nó tụt tải xuống còn 24 25V là vừa luôn nha mọi người. Vậy là thích nghi cho mình xài được cái này 24V 25V nha. Đó, giờ mình đã chế thành công. Đây là một cái biến áp tăng điện áp rất là đơn giản mọi người, rất là dễ làm. Cái này mình chỉ cần thay đây đơn giản ra, mình đo cái biến áp mà còn sống và mình đo 4 diode này với con tụ này thôi là xong, còn là nó hoạt động tốt rồi. Còn mình muốn thay tỷ số thì mình chỉ cần thay con tụ này thôi nè. Đó, mình đo đúng chiều âm dương của nó thôi đó, thay là nó lên, nó tăng áp nha mọi người. Làm mình chấm dứt video tại đây mọi người. Thì mọi người thấy hay ủng hộ mình một like, một chia sẻ một cái kênh để mình có động lực làm nhiều video hay hơn mọi người. Đó thì mình chủ yếu là mình chia sẻ cho mọi người biết cách để mà mình kiến tạo cho mình một cái thiết bị adapter tăng dòng theo ý muốn của mình nha. Bye bye, chào mọi người.